Chào anh chị và các bạn thân mến. Hôm trước em đã chia sẻ đến anh chị và các bạn cách nấu nước dùng phở và cách bảo quản nước dùng để dùng lâu, dùng dần. Hôm nay em quay trở lại để chia sẻ đến anh chị cách sơ chế bánh phở tươi sấy khô, sợi phở mềm, dai giống như là tô phở mà mình đi ăn ở ngoài quán vậy đó. Thì em thường hay dùng cái phở tươi sấy khô á. Bây giờ mình sẽ luộc nó lên nha. Khi mà nước đã sôi mạnh rồi thì anh chị cho vào luộc. Và chúng ta luộc từ khi mà thả vô là 5 phút. Đấy, bánh phở này thì chúng ta luộc 5 phút nhé. Ở trong cái bao bì người ta cũng có hướng dẫn rồi đó. Thì khi đó anh chị cứ thử cái sợi phở nó mềm là được. Rồi vớt ra, xong rồi chúng ta sẽ trụng vào trong nước lạnh liền ha. Em đã chuẩn bị sẵn cái nồi nước nguội ở đây này, nhưng mà mình trụng một lần như này nó chưa có nguội đâu. Anh chị phải làm 2 lần. Đấy, cái bánh phở nhìn rất là ngon luôn. Bây giờ luộc lên là nó thành ra phở tươi rồi, không phải phở khô nữa. Và lưu ý anh chị là khi đi mua anh chị tìm cái trên bao bì phải có chữ để là phở tươi ha. Và nhiều khi mình không để ý, mình thấy bánh phở người ta để chữ bánh phở khô là ra mình luộc ăn nó không có giống đâu. Mình để ra đây và xóc vào đây một chút xíu dầu ăn để cho nó không có bị dính nè. Không cần nhiều, chỉ cần một chút thôi. Đây là bịch nước dùng phở em đã bảo quản ở trong ngăn mát tủ lạnh nè. Còn cái phần nào mà mình để lâu thì phải để ngăn đông ạ. Đây là cái phần thịt nạm và gân. Anh chị cứ sơ chế giống như xương mà chúng ta cho vào trong cái nồi nước dùng luộc luôn. Sau khi mà vớt ra rồi anh chị ngâm vào trong thau nước lạnh á, nguội rồi thì mình bảo quản bằng cách là bịt nó lại giống như em vừa mới bịt á, thì cái thịt nó không có bị khô ha. Nếu mà anh chị muốn mềm thì chúng ta phải để 3 hoặc là 4 tiếng. Tuy nhiên nó cũng còn tùy vào cái thịt bò, cái này cũng khó nói thời gian lắm, anh chị cứ phải kiểm tra thử ha. Đây là gân mà nó gọi người ta còn gọi là nhượng bò, nằm ở cái phần chân á. Nếu mà anh chị muốn thêm bò viên thì mình mua thêm bò viên. Ở đây em có chuẩn bị một ít bò tái nè. Lát nữa nước nó sôi thì em sẽ trụng vào trong đó luôn. Bánh phở này bây giờ nó rời ra nè, nó giống như bánh phở tươi. Đấy, em đã chuẩn bị ít giá và trụng ở đây rồi. Bây giờ mình để bánh phở lên trên này. Cái nước phở em nấu nó đã sôi trở lại rồi nè. Như anh chị thấy là nó rất là trong ha, nước trong lắm luôn. Giờ em sẽ trụng cái phần thịt tái này cho nó chín trước đi ha. Cho một ít hành ngò với lại hành tây mình cắt mỏng vào đây. Hành ngò thì sắc nhuyễn ạ. Và cho lên đây mấy cái gốc hành á, mình trụng á, ăn cho nó giòn giòn ngon. Nước phở rất là thơm luôn á. Thì nếu mà anh chị ăn cay được thì mình cho thêm vào đây một ít ớt nè, nặn miếng chanh lên. Rau ăn phở thì em hay ăn với quế, có ngò gai và ngò ôm nữa, nhưng mà hôm nay nhà em không có. Và cho thêm một ít tương đen nè, một ít tương đỏ. Nước phở thơm và đậm đà, không có mặn mà cũng không có lạt. Cái vị ngọt thì ở trong miền Nam như này là vừa rồi. Các anh chị mà không thích cái vị ngọt thì anh chị giảm đường giúp em nha. Phở tươi sấy khô anh chị nhé. Cho một chút nước vào đây nữa. Ngon như ngoài hàng anh chị ạ. Anh chị cứ nấu theo cái công thức này và mình bảo quản dùng dần nhé. Lúc nào ở trong nhà cũng có phở tươi ngon để ăn nè. Nếu mà anh chị thích cái thịt nó có cái độ dai một chút xíu thì mình luộc khoảng 2 tiếng thôi. Còn nếu như mà anh chị mà muốn cho nó mềm thì mình để lâu hơn một chút nữa nha, 2 hoặc là 3 tiếng gì đó.
Tuy nhiên là em nói với chia sẻ như vậy nhưng mà anh chị cũng cần phải kiểm tra khoảng cỡ 1 tiếng mấy là mình kiểm tra được rồi, tại vì cũng còn tùy thịt nữa. Gân và thịt nạm rất là mềm, nhưng mà như anh chị thấy em cắt ra, anh chị nhìn thấy cái lát nó vẫn còn nguyên đẹp ha. Khi mà mình nấu xong mình cho vào ngăn mát bảo quản á, cái thịt nó sẽ se lại, mình cắt nó rất dễ. Vừa rồi em đã chia sẻ đến anh chị và các bạn cách nấu phở để ăn dần ở trong gia đình, ngon như ngoài hàng luôn. Nó có hương thơm đặc trưng của phở và nó không có nặng mùi bò, mà hương nó rất là nhẹ nhàng, vị thì đậm đà, nước phở trong. Mình ăn cùng với lại bánh phở tươi sấy khô, và em đã chia sẻ cái cách mà mình sơ chế bánh phở. Anh chị cứ làm như vậy bảo đảm là anh chị sẽ có những cái tô phở ngon như ngoài hàng mà mình ăn tại trong gia đình luôn. Cảm ơn anh chị đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại anh chị trong những video lần sau. Và bây giờ thì em sẽ gắn công thức cách nấu nước dùng liền theo đây. Để anh chị nào mà chưa xem thì xin mời vào xem cách làm ạ. Và để nấu cái nồi nước dùng thì em có 2 kg xương ống bò và 2 kg xương đuôi bò. Cái phần xương đuôi bò này không phải là cái đuôi của con bò đâu, mà nó là cái xương ở trong cái xương cùng cái đuôi á. Khi đi mua thì anh chị cứ nói cái xương đuôi của con bò là người ta biết. Và cái phần xương này thì bây giờ anh chị đem cắt nhỏ ra và đem đi rửa sạch lại cùng với nước muối loãng và chanh để làm sạch cái miếng xương đi ha. Rồi anh chị chờ cho nước nó sôi bùng lên đi mới cho xương vào để mà luộc. Nấu cho nó sôi từ 20 đến 30 phút, sau đó thì lấy ra rửa sạch lại với nước sạch. Cái nước này thì bỏ đi cho nên không cần phải vớt bọt đâu ạ. Đây là cái miếng gân bò nè. Và đây thì là miếng nạm. Anh chị đem cái phần xương này rửa sạch lại ha. Mình rửa dưới cái vòi nước cho nó trôi đi những cái gì nó còn bám ở trên miếng xương nè. Xương thì em đã rửa sạch rồi nè. Và bây giờ thì anh chị lại cho lên mình nấu nước dùng luôn ha. 2 củ hành tây này là em nướng để cho vào nồi nước dùng nè. Trước khi nướng thì em lột vỏ và rửa sạch rồi. Sau khi nướng là không có rửa lại nữa, sẽ mất cái mùi thơm. Củ gừng này cũng vậy, để nguyên vỏ rửa sạch rồi chúng ta đem đi nướng. Thì gừng và hành tây anh chị nướng cho nó thơm lên như thế này là được rồi nè. Em sẽ chuẩn bị cái nồi nước để chúng ta nấu nước dùng phở ha. Hành tây 2 củ, 300g, 180g gừng. Sau khi nướng thì anh chị chẻ gừng ra làm đôi. 1 nắm gốc ngò cạo rửa sạch, anh chị cho vào luôn ha. 2 cây baro dùng cái phần thân trắng thôi, không dùng lá. Tất cả những cái này anh chị cho vào trong một cái túi vải nhỏ thì khi chúng ta lấy ra nó sẽ dễ hơn. Nồi nước dùng cùng với là nguyên liệu tạo hương thơm nó đã sôi bùng lên rồi nè anh chị. Cần phải sôi bùng lên thì chúng ta mới cho xương vô cùng với gân và thịt vào. Cái nồi nước dùng để nấu phở thì em sẽ lấy 10 lít. Anh chị cho nước ngập lên nhiều chút, bởi vì mình hầm lâu mà. Chúng ta hầm 8 đến 10 tiếng. Trong khi hầm mà nó cạn thì anh chị cứ châm thêm cái nước vào thôi, nhưng mà cần phải dùng nước sôi nha. Cho xương vô rồi cái nồi nước nó sôi trở lại thì anh chị giảm lửa rồi chúng ta vớt bọt nha. Đây em sẽ vớt cái bọt này đi. Anh chị canh nếu mà nó có bọt thì vớt bọt đi để cho nước được trong. Khi mà làm cái này anh chị dùng một cái thau mình để miếng nước vào trong đó, thì khi mà mình bỏ cái bọt này vào đây nó sẽ tráng sạch và cái môi nó không có dính cái bọt đưa trở lại vào trong nồi. Và lúc này thì em sẽ để lửa nhỏ liu riu thôi cho nó sôi liu riu, nhưng mà phải sôi nha. Có bọt thì anh chị canh vớt bọt, mà nó cạn nước thì anh chị châm thêm nước dùm em. Nếu mà châm nước lạnh vô là xương nó bị cầm lại, nó không ra nước ngọt đâu. Em chuẩn bị 5g hoa hồi, 2 trái thảo quả, 3g đinh hương, 2g quế, 2g trần bì hay còn gọi là vỏ quýt. Mấy cái vị mà tạo hương thơm này anh chị rang nhỏ lửa thôi, cho đến khi mà có cái mùi thơm nồng lên là chúng ta tắt bếp. Bây giờ em tắt bếp rồi, em sẽ cho 2 muỗng cà phê hạt ngọt, 2 muỗng cà phê tiểu hồi. Cái này em nhìn nó giống như cái hạt lúa đó anh chị. Thì khi mình tắt bếp rồi cái chảo còn nóng nè, mình cho 2 cái này vô mình đảo lên là được. Các hương liệu đã rang thơm rồi thì em cho vào trong một cái túi vải nhỏ như này nè, để mình cho vào trong nồi nước dùng khi lấy ra nó dễ.
Thịt nạc em nấu nó cũng đã mềm rồi, giờ lấy ra và cho vào trong cái thau nước lạnh luôn. Và gân cũng vậy, anh chị kiểm tra khi nào thịt mềm thì lấy ra, và gân mềm thì chúng ta lấy ra. Em không thể nói được cái thời gian bởi vì là tùy miếng thịt và miếng gân. Thì khi vớt ra anh chị cho vào trong cái thau nước lạnh á, đợi cho nguội rồi chúng ta lấy ra để ráo, bịt kín lại và bảo quản ở trong ngăn mát. Khi nào dùng thì đem ra cắt. Nồi nước dùng á, em đã nấu được 4 tiếng rồi. Bây giờ vớt cái hành tây cùng với gừng, ba rô và gốc ngò rí ra ngoài luôn. Tiếp đến thì em cho cái túi hoa hồi, thảo quả, quế cùng với các loại vào luôn nha. Thì lúc này nước nó cũng cạn xuống rồi nè, em chế thêm vào đây một ít nước sôi ha, và mình lại tiếp tục hầm tiếp. Anh chị để lửa nhỏ cho nó sôi riu riu thôi, và chúng ta hầm tiếp 4 tiếng nữa ha. Do hầm còn lâu lắm cho nên là bây giờ thì anh chị đậy cái nắp cho nó hé hé nè, để tránh bụi nó rớt vô, và nó cũng làm giảm cái lượng bốc hơi nữa. Cái nồi nước dùng mà em nấu đã được 8 tiếng rồi này anh chị. Em sẽ vớt cái túi thơm ra luôn nha, và mình lược để lấy cái nước trong, bỏ hết những cái phần xương rồi này kia đi. Trong quá trình mà mình hầm thì cái nước nó bị rút xuống á. Nhìn cái xương ống nó rỗng rồi nè. Lúc này xương nó rụt hết rồi đó, nước ngọt nó ra nè. Thì em lọc, em lấy cái phần cốt, xong rồi mình cho thêm vào đây, cho thêm nước sôi á, cho đủ 10 lít rồi nè. Em dùng 20g cam thảo, anh chị rửa sạch để ráo, rồi sau đó mình rang khô là được. Cho vào cái túi rồi, nồi nước dùng này nấu cho sôi lên rồi thì mới cho cái túi cam thảo vô. Cho cái túi cam thảo vào trong cái nồi nước dùng á, mình nấu để cho nó ra cái nước ngọt á. Bởi vì cái xương bò nó không có ngọt nhiều, và đồng thời cũng để giảm cái lượng bột ngọt lại. Tiếp đến em sẽ nêm vào đây 65g muối hạt, một muỗng canh đầy như thế này là 20g. Dùng muối hạt sẽ giúp cho nước dùng không có bị gắt. 80g hạt nêm, em dùng hạt nêm Knorr. 120g đường phèn, 60g bột ngọt. Anh chị nấu sôi 20 đến 30 phút để cho cái gia vị nó hòa tan, rồi chúng ta nêm lại. Em nấu sôi đã được 30 phút rồi á. Bây giờ thì em lấy cái bịch cam thảo ra. Chú cha cái nước của nó trong ghê luôn á. Vị mặn ngọt cũng vừa rồi anh chị ạ. Đây là cái nồi nước dùng mà em để nguội hẳn rồi nè. Anh chị thấy là cái nước rất là trong luôn ha. Thì bây giờ chúng ta sẽ cho vào trong hộp và bịch để bảo quản dùng dần nè. Cái bịch này bây giờ là mình để ngăn mát hay là ngăn đá này? Chứ như thế này thì anh chị để trong ngăn mát tủ lạnh nếu như mà mình dùng trong 1-2 ngày. Còn nếu mà anh chị để lâu á thì chúng ta để ở trong ngăn đông nha. Cứ để vào ngăn đông đi. Ngày mai anh muốn ăn phở là tối nay em sẽ để trong ngăn mát. Mình để trong ngăn mát là nó rã đông ra từ từ, rồi đến sáng là nó thành nước rồi mà nó vẫn được bảo quản trong tủ lạnh đó. Cảm ơn anh chị đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại anh chị trong những video lần sau.